Okay, let's go. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Lang Thang Cùng Đức. Và nếu mọi người đã xem video trước của mình thì chắc mọi người còn nhớ là chúng ta vừa có một chuyến khám phá Cappadocia khá là đã đời. Nào là cảnh núi đá kỳ lạ, nào là khinh khí cầu, nào là những con đường nhìn một phát là biết ngay đây đúng là Thổ Nhĩ Kỳ rồi. Thì trong video lần này mình sẽ nối tiếp ngay sau chuyến đi đó, vẫn là Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng lần này không còn là một Cappadocia có phần yên bình, cổ tích nữa, mà chúng ta sẽ đến với một thành phố náo nhiệt hơn, đông đúc hơn, hơi hỗn loạn hơn một tí, nhưng cũng cực kỳ cuốn hút, đó chính là Istanbul. Nói thật là sau mấy ngày ở Cappadocia, đang quen với kiểu sáng mở mắt ra là thấy núi đá, thấy thung lũng, thấy không khí nó chậm chậm, thơ thơ, tự nhiên bay về Istanbul một cái là cảm giác như bị ném thẳng vào một bộ phim đô thị vậy. Người đông, xe đông, tiếng còi, tiếng nói chuyện, hàng quán, mùi đồ ăn, mùi cà phê, mùi bánh, rồi cả tiếng chim Hải Âu nữa. Mọi thứ cứ trộn vào nhau rất là Istanbul. Thành phố này kiểu như không cho mình có thời gian khởi động đâu, vừa đặt chân tới là nó kéo mình vào nhịp sống của nó luôn. Hành trình từ Cappadocia về Istanbul thì thật ra khá là nhẹ nhàng. Mình bay từ sân bay Nevşehir Cappadocia, tức là sân bay gần khu Cappadocia, về sân bay Istanbul. Chuyến bay nội địa như thế này thường chỉ mất khoảng hơn 1 tiếng, tầm 1 tiếng rưỡi là tới nơi rồi. Nói chung là rất nhàn, rất nhanh, không có gì quá căng thẳng. Chỉ có một cái là mọi người nên ra sân bay sớm một chút. Vì dù là bay nội địa, nhưng mình vẫn đang ở nước ngoài. Thủ tục, cửa lên máy bay, hành lý, rồi tìm đường trong sân bay, cứ thong thả cho chắc. Đi du lịch mà, chậm một chút còn hơn là chạy hộc tốc trong sân bay rồi mặt mũi tái mét như đang đi thi cuối kỳ. Sau khi đáp xuống sân bay Istanbul thì cảm giác đầu tiên của mình là sân bay này rộng thật sự, rộng kiểu đi mãi vẫn thấy mình đang ở trong sân bay. Nếu ai lần đầu tới đây thì đừng hoảng, cứ bình tĩnh đi theo biển chỉ dẫn là được. Sân bay Istanbul là một trong những sân bay lớn và hiện đại, nên bảng chỉ dẫn khá rõ ràng. Chỉ cần mọi người không đi theo cảm tính kiểu chắc lối này đúng thì sẽ không bị lạc quá nghiêm trọng đâu. Còn nếu lạc thì cũng đừng buồn, vì ở cái sân bay rộng như thế này, lạc một chút cũng là một trải nghiệm. Mình hay tự an ủi bản thân như vậy. Từ sân bay về khu trung tâm Istanbul thì có khá nhiều cách. Mọi người có thể đi xe buýt sân bay, đi taxi, đặt xe riêng hoặc đi metro kết hợp với các phương tiện công cộng khác. Cách nào tiện nhất thì còn tùy khách sạn của mọi người nằm ở khu nào. Lời khuyên thật lòng là trước khi đi, mọi người cứ mở bản đồ lên, nhập địa chỉ khách sạn vào rồi xem thử tuyến nào hợp lý nhất, vì Istanbul rất lớn mà giao thông ở đây thì không phải lúc nào cũng dịu dàng với khách du lịch. Có những đoạn nhìn trên bản đồ tưởng gần, nhưng đi thực tế thì dốc lên dốc xuống, kéo vali xong là muốn đổi luôn lịch trình sang nghỉ dưỡng tại chỗ. Còn riêng mình thì năm ngoái mình đã thử đi xe buýt từ sân bay về trung tâm rồi. Lần đó cũng ổn, không có vấn đề gì, nhưng vì mình là kiểu người đi du lịch mà cứ thích tự làm khó mình một chút cho đời có thêm nội dung, nên lần này mình quyết định thử các phương tiện khác. Mình muốn xem nếu đi metro rồi kết hợp tàu thủy thì cảm giác sẽ như thế nào. Nghe thôi đã thấy hơi vòng vèo rồi đúng không? Nhưng mà đi Istanbul mà không thử tàu thủy thì hơi phí. Vì ở đây tàu thủy không chỉ là để ngắm cảnh đâu, nó còn là một phương tiện công cộng rất đời thường của người dân. Việc đầu tiên mình làm ở sân bay là mua Istanbul Card. Đây là một dạng thẻ giao thông nạp tiền, dùng để đi các phương tiện công cộng ở Istanbul như metro, xe buýt, tàu điện, tàu thủy. Nói cho dễ hiểu thì nó giống như một chiếc thẻ cứ quẹt là đi, cực kỳ tiện. Một thẻ có thể dùng cho nhiều người, nên nếu đi nhóm nhỏ thì không nhất thiết mỗi người phải mua một thẻ riêng. Cứ nạp tiền vào, rồi lần lượt quẹt qua cổng là được. Tất nhiên là mọi người nhớ nạp đủ tiền, chứ đừng để tới lúc đứng ở cổng soát vé, phía sau là cả một hàng người dài, máy thì báo không đủ tiền, lúc đó quê nhẹ. Mà quê ở nước ngoài thì cảm giác nó quốc tế hơn bình thường. Sau khi có thẻ rồi thì mình đi xuống ga metro ngay bên trong khu sân bay. Ở sân bay Istanbul hiện có tuyến Metroman 11, kết nối sân bay với hệ thống tàu trong thành phố. Tùy điểm đến mà mọi người sẽ phải đổi tuyến ở các ga khác nhau. Với hành trình của mình đi theo hướng vào trung tâm, rồi tiếp tục di chuyển để ra khu bến tàu Kabataş. Mình nói luôn để mọi người dễ hình dung, Kabataş là một khu bến rất tiện. Từ đây có thể đi tàu thủy sang nhiều khu khác và cũng kết nối với các tuyến giao thông khác. Lúc đầu nhìn tên tiếng Thổ Nhĩ Kỳ hơi rối, đọc lên cũng thấy lưỡi mình như đang tập thể dục, nhưng đi vài lần là quen. Từ bến Sikis, mình đi bộ ra khu tàu thủy để đi về phía trung tâm, và đây chính là đoạn mình rất thích. Ở Istanbul, tàu thủy không phải kiểu hoạt động du lịch cho vui đâu, mà nó là một phần rất bình thường trong đời sống hàng ngày. Người dân đi làm, đi học, đi chơi, đi gặp bạn bè, rất nhiều người chọn tàu thủy để di chuyển. Cảm giác rất thú vị vì chỉ cần quẹt thẻ, bước lên thuyền, tìm một chỗ ngồi, rồi thành phố tự nhiên mở ra trước mắt mình theo một cách rất khác. Ngồi trên tàu, biển ở bên cạnh, chim Hải Âu bay phía trên,
Hai bên là những tòa nhà, những mái vòm, những cây cầu, những con phố chạy dọc bờ nước. Mình phải nói thật là đoạn này rất chill kiểu không cần làm gì nhiều, chỉ cần ngồi yên thôi cũng thấy đáng tiền rồi. Có những khoảnh khắc đi du lịch không cần phải check-in quá nhiều, không cần phải nói gì quá sâu sắc. Chỉ cần ngồi đó, nhìn thành phố trôi qua trước mắt, rồi trong đầu tự nhiên nghĩ, mình đang ở Istanbul, thật rồi. Tàu đưa mình đến bến Karakari. Đây là một khu rất nổi tiếng và cũng rất thuận tiện để đi bộ tới nhiều điểm trung tâm. Từ Karakari về khách sạn của mình thì cũng không quá xa, nên mình quyết định đi bộ. Nhưng tất nhiên, trước khi về tới khách sạn thì phải xử lý một việc quan trọng hơn rất nhiều, đó là ăn trưa. Mọi người biết rồi đấy, đi du lịch mà đói thì không còn là du lịch nữa, mà là sinh tồn. Lúc này mình vừa bay xong, vừa đeo cái ba lô khá nặng, vừa đi tàu, vừa đi bộ, người thì hơi mệt, bụng thì bắt đầu biểu tình. May quá là gần khách sạn có một con phố ăn uống khá đông, nên mình ghé vào ăn luôn. Ở Istanbul thì chuyện ăn uống rất dễ bị cám dỗ, đi ngang qua đâu cũng thấy đồ ăn, bánh mì, thịt nướng, đồ ngọt, trà, cà phê, kem, rồi mấy món nhìn không biết tên, nhưng nhìn thôi đã thấy chắc cái này ngon. Ăn trưa xong thì mình về khách sạn nhận phòng. Và xin phép mọi người, tới đoạn này là mình phải nghỉ một chút, vì thời tiết lúc đó khá nóng kiểu không phải nóng gắt đến mức cháy da, nhưng nó bí, ôi, đi ngoài đường lâu là bắt đầu thấy người mất năng lượng. Mình về phòng, đặt hành lý xuống, rửa mặt, nằm nghỉ một chút. Đi du lịch thì vui thật, nhưng cũng phải biết thương cái thân mình, chứ cứ cố quá, lát nữa ra đường mặt mũi phờ phạc, quay video lên nhìn như vừa đi bộ xuyên lục địa về thì cũng hơi tội cho khán giả. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, lấy lại tinh thần, mình quyết định ra đường tiếp, và đúng như mình nhớ, Istanbul lúc nào cũng đông, không hiểu người ở đâu ra mà lắm thế, đông thật sự, đông từ đầu phố tới cuối phố, đông ở vỉa hè, đông trong quán, đông ở bến tàu, đông ngoài quảng trường. Có những lúc mình đứng giữa dòng người mà cảm giác như cả thành phố đang cùng lúc rủ nhau ra đường, chỉ có mình là không được thông báo trước. Nhưng cũng chính cái đông đó làm Istanbul có sức sống rất riêng. Nó không phải kiểu đông khó chịu hoàn toàn, mà là đông náo nhiệt, đông có năng lượng. Người bán hàng gọi khách du lịch vừa đi vừa chụp ảnh, người địa phương thì đi rất nhanh như thể họ đã quá quen với mê cung này rồi. Mình thì vừa đi vừa nhìn hai bên, vừa né người, vừa cố không để bị cuốn theo dòng người như một chiếc lá trôi giữa suối. Và một việc rất quan trọng khi ở Thổ Nhĩ Kỳ là đổi tiền. Ở đây, dù thẻ ngân hàng vẫn dùng được ở nhiều nơi, nhưng tiền mặt vẫn rất hữu ích. Nhiều hàng quán nhỏ, quầy ăn uống, cửa hàng địa phương hoặc mấy chỗ bán đồ linh tinh sẽ thích tiền mặt hơn. Có khi trả tiền mặt thì giá cũng dễ chịu hơn, hoặc ít nhất là giao dịch nhanh gọn hơn. Nên mọi người nên đổi một ít tiền mặt để dùng trong ngày. Đừng đổi quá nhiều một lúc nếu không cần, nhưng cũng đừng để trong ví chỉ còn đúng vài đồng, rồi vẫn tự tin bước vào quán ăn như đại gia. Sau khi đổi tiền và đi dạo quanh khu ăn uống, mình bắt đầu đi bộ ra khu trung tâm, hướng về quảng trường Taksim. Và đoạn đi bộ này mới thật sự là một bài kiểm tra thể lực nhẹ. Istanbul có rất nhiều con dốc, không phải kiểu dốc cho có đâu, mà là dốc thật sự. Có những đoạn nhìn phía trước thấy đường cứ nghiêng lên, trong lòng mình bắt đầu tự hỏi, mình đang đi du lịch hay đang leo đồi? Nhưng được cái là hai bên đường rất thú vị, những căn nhà cũ, những ban công nhỏ, cửa hàng san sát, quán cà phê, tiệm bánh, tiệm đồ lưu niệm, rồi những con hẻm nhỏ cứ bất ngờ hiện ra. Đi mệt thì mệt thật, nhưng mắt thì lúc nào cũng có cái để nhìn. Mình rất thích kiểu đường phố ở Istanbul, nó không quá gọn gàng, không quá hoàn hảo, nhưng lại có hồn. Có những bức tường cũ, những biển hiệu hơi lộn xộn, những quán nhỏ nằm chen giữa các tòa nhà, mèo thì xuất hiện khắp nơi, như thể chúng mới là chủ thành phố. Mà mèo ở Istanbul phải nói là rất có thần thái, có con nằm giữa đường như hoàng thượng, người đi qua phải tự né, nhìn nó bình thản đến mức mình cũng thấy mình nên sống chậm lại một chút. Càng đi gần khu trung tâm thì người càng đông hơn, và rồi mình bắt đầu bước vào khu phố đi bộ nổi tiếng nhất Istanbul, đó là đại lộ Istiklal. Đây là một trong những con phố sầm uất nhất thành phố, nối từ khu Tunnel đến quảng trường Taksim. Nếu mọi người thích không khí nhộn nhịp, thích vừa đi bộ vừa ngắm cửa hàng, quán ăn, quán cà phê, các tòa nhà cổ, rồi xem dòng người qua lại, thì đây là nơi chắc chắn phải ghé. Istiklal không chỉ là phố đi bộ bình thường, con phố này từng là một khu rất quan trọng của Bayaklu, nơi giao thoa giữa nét châu Âu cũ và đời sống hiện đại của Istanbul. Hai bên đường có rất nhiều tòa nhà mang phong cách cổ, có những mặt tiền rất đẹp, có nhà thờ, có các lối đi kiểu hành lang thương mại, có cửa hàng thời trang, có hiệu sách, có quán ăn, quán ngọt, quán cà phê. Nói chung là đi một đoạn thôi mà cảm giác như thành phố cứ liên tục đổi cảnh cho mình xem. Một điểm rất đặc trưng ở đây là tuyến tàu điện hoài cổ màu đỏ chạy ngay giữa phố đi bộ. Tàu không chạy nhanh, cũng không phải phương tiện gì quá hiện đại, nhưng nó là một biểu tượng rất dễ thương của khu này. Mỗi lần tàu đi qua là mọi người lại giơ điện thoại lên chụp. Mà thú thật là nhìn cái tàu đỏ đỏ chạy giữa biển người, hai bên là nhà cửa cổ kính, đúng là lên hình rất đẹp. Chỉ có một vấn đề là phố đã đông rồi, tàu đi qua nữa thì mọi người lại dạt sang hai bên, tạo nên một màn chen chúc nhẹ nhàng nhưng rất Istanbul. Ở Istiklal, mình có cảm giác là lúc nào cũng đông, sáng đông, chiều đông, tối càng đông. Đông tới mức nhiều khi mình không cần tự đi, chỉ cần đứng yên là dòng người cũng từ từ đẩy mình về phía trước.
Đùa vậy thôi chứ đi ở đây cũng vui, vì không khí rất sống động, mỗi vài bước lại thấy một thứ khác nhau, chỗ này bán bánh ngọt, chỗ kia bán kem, chỗ kia có nhạc đường phố, chỗ khác lại có cả một nhóm người đang tụ tập xem biểu diễn. Istanbul đúng kiểu thành phố không chịu im lặng. Đi được một lúc thì chân mình bắt đầu mỏi. Và mọi người biết rồi đó, trong du lịch, khi chân mỏi thì chúng ta có quyền tự thưởng. Thế là mình ghé vào một quán kem, quán bánh khá nổi tiếng nằm ngay trung tâm phố Istiklal, tên là Galleria Vitavian. Quán này nhìn bên ngoài đã khá bắt mắt, nhưng bước vào bên trong thì còn ấn tượng hơn. Không gian được trang trí rất đẹp, kiểu vừa sang vừa cổ điển, có nhiều góc chụp ảnh, nhiều chi tiết nhìn khá cầu kỳ. Cảm giác như mình không chỉ vào ăn kem, mà còn vào tham quan một cái tiệm bánh được thiết kế để khách bước vào là phải ồ lên một cái. Mình nói thật lòng, đồ ăn ở đây với mình không phải kiểu xuất sắc đến mức ăn một miếng rồi thấy cuộc đời thay đổi, nhưng không gian thì rất đáng trải nghiệm. Có những quán mình đến vì đồ ăn quá ngon, có những quán mình đến vì vị trí đẹp, và có những quán như thế này mình đến vì tổng thể không khí của nó. Ngồi nghỉ chân một chút, ăn kem, uống gì đó mát mát, nhìn dòng người ngoài phố đi qua, cảm giác cũng rất dễ chịu. Nhất là sau khi vừa leo dốc, vừa chen trong biển người, thì một chiếc ghế ngồi lúc này quý không khác gì kho báu. Nghỉ xong, nạp lại một chút năng lượng, mình tiếp tục đi bộ về phía quảng trường Taksim. Lúc này đường càng lúc càng đông, mà đợt mình đi lại đúng vào kỳ nghỉ lễ của người Hồi giáo, nên lượng người ra đường còn đông hơn bình thường. Người địa phương đi chơi, khách du lịch cũng rất nhiều, gia đình, nhóm bạn, cặp đôi, ai cũng đổ về khu trung tâm. Có những đoạn đi chậm như đang xếp hàng vào lễ hội, nhưng được cái là không khí rất vui. Mình có cảm giác cả thành phố đang nghỉ lễ cùng nhau và mình vô tình được chen vào niềm vui đó. Và cuối cùng thì mình cũng đi đến quảng trường Taksim. Đây là một trong những khu vực nổi tiếng và mang tính biểu tượng của Istanbul hiện đại. Nếu khu Sultanahmet là nơi người ta nghĩ đến các di tích cổ như nhà thờ, thánh đường, cung điện, thì Taksim lại mang cảm giác hiện đại, đô thị và đời sống hơn. Tên Taksim nghe khá đặc biệt và khu vực này trong lịch sử từng liên quan đến hệ thống phân phối nước của thành phố. Theo thời gian, Taksim trở thành một quảng trường trung tâm, nơi diễn ra nhiều hoạt động xã hội, văn hóa, chính trị và đời sống thường ngày. Ngày nay khi nhắc đến Taksim, người ta thường nghĩ ngay đến quảng trường rộng, tượng đài Cộng hòa, trung tâm văn hóa Atatürk, nhà thờ Hồi giáo Taksim và tất nhiên là con phố Istiklal lúc nào cũng đông nghẹt người. Điều thú vị là Taksim không nhất thiết phải là nơi đẹp nhất Istanbul theo kiểu cổ kính hay lãng mạn, nhưng nó là nơi rất có năng lượng. Đứng ở đây, mình thấy Istanbul giống như một thành phố có nhiều lớp. Một lớp là lịch sử rất sâu, rất cổ. Một lớp là đời sống hiện đại, đông đúc, nhanh, ồn ào. Một lớp nữa là văn hóa, tôn giáo, ẩm thực, con người, tất cả hòa vào nhau. Và Taksim chính là một trong những nơi thể hiện rõ cái nhịp sống đó. Sau khi đứng ở quảng trường Taksim một lúc, ngắm người qua người lại, ngắm cái sự đông đúc rất đặc trưng của Istanbul, thì mình quyết định đi bộ xuống dốc. Và phải nói thật với mọi người, đi bộ lên dốc ở Istanbul đúng là một thử thách nhân phẩm, thử thách đôi chân, thử thách cả niềm tin vào bản đồ. Nhưng đi xuống dốc thì lại vui hơn hẳn. Cùng một con dốc thôi, nhưng lúc đi lên thì thấy đời hơi mệt, còn lúc đi xuống thì tự nhiên thấy phong cảnh cũng đẹp hơn, gió cũng mát hơn, người cũng yêu đời hơn. Lúc này mình đi dần xuống khu Kabataş, đoạn đường này khá thú vị vì chỉ cần rời khỏi cái không khí đông nghẹt người ở Taksim và Istiklal một chút thôi, cảnh xung quanh bắt đầu thay đổi, từ phố xá chen chúc, cửa hàng san sát, dòng người đi lại không ngừng, mình dần nhìn thấy nhiều cây hơn, nhiều khoảng trời hơn, rồi bắt đầu thấy hơi biển, thấy gió thổi mạnh hơn, kiểu như Istanbul vừa mới ồn ào xong, bây giờ tự nhiên quay sang dịu dàng với mình một chút. Thời tiết lúc đó vẫn nóng kiểu đi lâu, làm mồ hôi bắt đầu nhắc nhẹ rằng bạn vẫn còn là con người chứ không phải máy quay phim. Nhưng bù lại cảnh xung quanh rất đẹp, cây cối, hoa lá, những con đường ven biển, những khoảng mở nhìn ra mặt nước, tất cả làm cho đoạn đi bộ này dễ chịu hơn rất nhiều. Đặc biệt là càng xuống gần Kabataş thì gió biển càng rõ, gió thổi mạnh, có lúc tóc tai bay tứ tung, nhưng lúc đang nóng mà gặp gió như vậy thì thật sự rất cứu rỗi. Xuống tới gần bờ biển, mình thấy có khá nhiều người đang đứng câu cá, đây là một hình ảnh mà mình rất thích ở Istanbul. Ở nhiều khu ven biển, ven cầu, ven bến tàu, mọi người cứ đứng câu cá rất bình thản. Có người câu một mình, có người đi cùng bạn bè, có người vừa câu vừa nói chuyện, có người thì chỉ đứng im nhìn cần câu, cảm giác rất đời thường, rất thư giãn. Giữa một thành phố đông đúc như Istanbul, tự nhiên có những khoảnh khắc người ta đứng bên biển, thả cần câu xuống nước, chờ một con cá cắn câu, nhìn rất bình yên. Và tất nhiên, ở đâu có cá thì ở đó có mèo. Mèo Istanbul đúng là một hệ sinh thái riêng. Mình không biết chúng có họp hội đồng với nhau không, nhưng con nào cũng chọn vị trí rất chiến lược. Mấy chú mèo nằm quanh khu đó, con thì nằm dài phơi nắng, con thì nheo mắt nhìn người câu cá, con thì giả vờ không quan tâm, nhưng thật ra ánh mắt rất tập trung, kiểu như các anh cứ câu đi, em nằm đây thôi, cá nào dư thì em nhận. Nhìn mấy bạn mèo nằm canh cá mà buồn cười thật sự. Ở Istanbul, đôi khi mình có cảm giác khách du lịch là người tham quan, còn mèo mới là cư dân chính thức, có quyền sở hữu thành phố này. Khu Kabataş này không chỉ đẹp ở cảnh biển, mà còn là một điểm giao thông rất quan trọng của Istanbul. Nói đơn giản thì đây là một khu trung chuyển lớn, ở đây có bến tàu, có tuyến tàu điện, có tuyến tàu leo dốc nối lên Taksim,
rồi các tuyến xe buýt và đường bộ cũng tập trung quanh khu vực này. Tức là từ Cabatas, mọi người có thể đi rất nhiều hướng khác nhau. Muốn lên Taksim thì có thể dùng tuyến tàu leo dốc, muốn đi về phía phố cổ thì có thể đi tàu điện, muốn qua các khu bên kia bờ hoặc đi dọc eo biển thì có thể đi tàu thủy. Nói chung, nếu Istanbul là một mê cung giao thông thì Cabatas giống như một trong những cái nút quan trọng của mê cung đó. Ở khu này cũng có dự án trung tâm trung chuyển Cabatas được thiết kế để gom nhiều loại phương tiện lại với nhau, từ đường biển, đường ray cho tới đường bộ, nên khi mọi người đi qua đây có thể sẽ thấy khu vực này vừa có bến cảng, vừa có những công trình giao thông, vừa có không gian đi bộ ven biển. Nó không phải một điểm du lịch kiểu đến đây chụp ảnh một phát là xong, mà là một khu rất đời sống. Người dân đi làm, khách du lịch ra bến tàu, người đứng chờ xe, người đi dạo, người câu cá, mèo nằm canh cá, tất cả cùng xuất hiện trong một khung cảnh rất Istanbul. Bến tàu ở Cabatas cũng là một nơi rất đáng để ngắm, tàu ra và liên tục, người lên xuống đông nhưng khá trật tự. Từ đây có thể đi phà sang các khu khác, đi tour trên eo biển, hoặc đơn giản là đứng nhìn những chiếc tàu di chuyển trên mặt nước thôi cũng đã thấy thích rồi. Ở Istanbul, tàu thủy không chỉ là phương tiện mà còn là một phần linh hồn của thành phố, vì thành phố này gắn với biển, với eo biển, với những cây cầu, với những chuyến phà qua lại mỗi ngày. Cứ nhìn tàu chạy qua, chim hải âu bay theo, mặt nước lấp lánh dưới nắng là tự nhiên mình hiểu vì sao nhiều người yêu Istanbul đến vậy. Và bây giờ, mời mọi người cùng thưởng thức một chút cảnh quay từ trên cao xuống khu này. Khi nhìn từ trên cao, mình mới thấy hết được sự hoành tráng nhưng cũng rất thơ mộng của Cabatas và khu vực xung quanh. Phía bên dưới là những con đường uốn quanh bờ biển, những hàng cây, những công trình ven nước, bến tàu, cảng biển, những chiếc thuyền nhỏ lớn di chuyển trên mặt nước. Xa hơn một chút là những dãy nhà chen nhau trên sườn đồi, những mái nhà san sát, nhìn đúng kiểu Istanbul, vừa lộn xộn vừa đẹp. Sau khi ngắm nghía một lúc, quay được khá cảnh, mình bắt đầu lững thững đi bộ về khách sạn. Lúc này đã là buổi chiều muộn, trời không còn quá nóng như lúc đầu ngày nữa, nắng đã dịu hơn, gió thì thổi khá mạnh, nên cảm giác đi bộ cũng thoải mái hơn rất nhiều. Đây là thời điểm mình thấy Istanbul dễ chịu nhất trong ngày, không còn cái nóng làm mình muốn trốn vào phòng, nhưng cũng chưa tối hẳn. Thành phố bắt đầu chuyển sang một nhịp khác, ánh sáng mềm hơn, đường phố đẹp hơn, người đi lại vẫn đông nhưng không khí có gì đó thư giãn hơn. Đi bộ về khách sạn cũng là một phần mình rất thích khi du lịch. Không cần lúc nào cũng phải có điểm đến cụ thể, có những đoạn cứ đi chậm thôi, nhìn người ta sống, nhìn hàng quán mở cửa, nhìn mèo nằm bên lề đường, nhìn ánh sáng chiếu lên tường nhà cũ. Những thứ rất nhỏ đó đôi khi lại là thứ làm mình nhớ lâu nhất sau chuyến đi.
Chứ nếu chỉ chạy từ điểm tham quan này sang điểm tham quan khác, chụp ảnh xong rồi đi tiếp, nhiều khi về nhà xem lại ảnh cũng không nhớ lúc đó mình đã cảm thấy thế nào. Về tới khách sạn thì mình nghỉ ngơi một chút. Và nhân tiện mình cũng muốn chia sẻ luôn với mọi người một điều nhỏ về cách mình làm những video du lịch này. Mình muốn những video mình đăng lên chủ yếu là trải nghiệm về những địa điểm mình đã ghé qua, những con đường mình đã đi, những khung cảnh mình đã thấy, những cảm xúc thật của mình khi ở đó. Nên những cảnh quay bản thân hoặc cảnh ăn uống quá nhiều, mình sẽ cố gắng hạn chế đưa lên hết mức có thể. Không phải vì mình không ăn đâu nha. Mình vẫn ăn bình thường, thậm chí ăn rất nhiệt tình là đằng khác. Nhưng chuyện ăn uống thì mỗi người một khẩu vị. Có món mình thấy ngon, người khác lại thấy bình thường. Có món mình ăn được, người khác ăn không hợp lại quay sang cằn nhằn. Ủa sao ông Đức bảo ngon mà tôi ăn thấy lạ quá vậy? Nên thôi, phần ăn uống mình chỉ điểm qua vừa đủ thôi. Mọi người muốn ăn gì thì cứ tự tìm hiểu thêm, xem đánh giá, xem vị trí gần khách sạn, rồi chọn theo khẩu vị của mình. Mình không muốn biến video thành chương trình thi ăn uống, vì thật ra mình cũng không đủ chuyên môn để làm giám khảo ẩm thực. Mình chỉ là một người đi lang thang, đói thì ăn, mệt thì nghỉ, thấy đẹp thì quay lại cho mọi người xem thôi. Khách sạn mình ở lần này nằm ngay gần tháp Galata. Vị trí phải nói là khá tiện, vì chỉ cần đi bộ lên dốc một đoạn là tới. Nhưng mọi người nghe chữ một đoạn thì đừng chủ quan. Ở Istanbul, một đoạn đi bộ có thể rất ngắn trên bản đồ, nhưng nếu nó là dốc thì câu chuyện lại khác. Có những lúc bản đồ báo 5 phút, còn đôi chân mình báo 15 phút kèm theo tiếng thở dài. Nhưng được cái ở gần tháp Galata thì rất vui, vì khu này lúc nào cũng đông, lúc nào cũng có người đi lại, hàng quán nhiều, không khí rất sôi động. Tháp Galata là một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất của Istanbul. Gần như ai đến thành phố này cũng muốn nhìn thấy nó, chụp với nó hoặc lên trên đó để ngắm toàn cảnh. Từ xa nhìn lại, ngọn tháp đứng nổi bật giữa những con phố dốc và những mái nhà san sát, tạo nên một hình ảnh rất đặc trưng. Nhưng chi tiết về tháp Galata thì mình sẽ để dành chia sẻ kỹ hơn ở phần sau, vì nơi này có khá nhiều câu chuyện thú vị. Nếu kể ngay bây giờ thì sợ video này lại kéo dài thành phim bộ mất. Còn lúc này, trước khi mình kết thúc ngày đầu tiên ở Istanbul, mời mọi người cùng ngắm Istanbul từ trên cao về đêm. Khi đêm xuống, thành phố lại có một vẻ rất khác. Ban ngày Istanbul đông, nóng, nhiều năng lượng. Còn ban đêm thì ánh đèn làm mọi thứ mềm hơn, lung linh hơn. Những cây cầu sáng lên, các con đường như những dòng ánh sáng chạy qua thành phố, mặt nước phản chiếu ánh đèn, những mái vòm và ngọn tháp hiện lên trong nền trời tối. Racing my own thoughts into the silence, seeking the guidance I forgot. It's somewhere lost, lost to the cages, cages of chaos I forgot. Somewhere it must be written, I just lost my access to the map. Somewhere love had bitten, I chased the apple and realized can't let it go. Baby, it's a losing game, and I know that I'm to blame. I crossed the ocean and lost myself below. I owe this to myself to stay in the deep end, finally face to face with truth. How about you? Can you handle the riptide? Won't help from the shoreline. What's the use? Somewhere it must be written, I just lost my access to the map. Somewhere love had bitten, I chased the apple and can't let it go. Baby, it's a losing game, and I know that I'm to blame. I crossed the ocean and lost myself. Can't let it go. Baby, it's a losing game, and I know that I'm to blame. I crossed the ocean and lost myself below. Can't let go. Mọi người vừa xem xong những cảnh quay từ trên cao của Istanbul vào buổi tối rồi đó. Không biết mọi người thấy thế nào? Riêng mình thì lúc đứng nhìn thành phố từ trên cao như vậy, cảm giác rất khó tả. Ban ngày thì Istanbul đông, ồn, náo nhiệt.
lúc nào cũng như có ai đó đang bật nhạc nền rất lớn cho cả thành phố. Nhưng khi đêm xuống, mọi thứ tự nhiên dịu lại, ánh đèn bắt đầu sáng lên, những con đường trở thành những vệt sáng dài, mặt biển phản chiếu lấp lánh, còn các cây cầu, các mái vòm, các ngọn tháp thì hiện ra rất rõ trong nền trời tối. Mình rất thích cái cảm giác đó, kiểu như sau một ngày đi bộ mỏi chân, chen qua bao nhiêu con phố đông người, leo lên leo xuống không biết bao nhiêu con dốc, cuối cùng được đứng yên một chỗ và nhìn Istanbul từ xa. Lúc đó thành phố không còn quá ồn ào nữa, mà trở nên rất thơ, rất rộng và cũng có chút gì đó bí ẩn. Nói thật là quay cảnh đêm ở Istanbul từ trên cao cũng khiến mình hơi hồi hộp, vì ánh sáng ban đêm đôi khi khó quay hơn ban ngày. Có đoạn đẹp mắt ngoài đời nhưng lên hình lại chưa chắc đã đúng như mình cảm nhận. Nên nếu mọi người xem thấy có chỗ nào cần chỉnh sửa, ví dụ như màu sắc, góc quay, nhịp dựng, hay đoạn nào nên để lâu hơn, đoạn nào nên cắt nhanh hơn, thì cứ để lại bình luận góp ý cho mình nhé. Mình rất muốn các video sau sẽ ngày càng dễ xem hơn, đẹp hơn và có cảm xúc hơn. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bước sang ngày tiếp theo ở Istanbul. Ngày mới của mình bắt đầu khá sớm, chính xác là khoảng 5 giờ sáng. Vâng, mọi người không nghe nhầm đâu, 5 giờ sáng. Một thời điểm mà bình thường, nếu ở nhà thì mình còn đang ôm chăn và thương lượng với báo thức rằng cho anh thêm 5 phút nữa thôi. Nhưng khi đi du lịch thì con người ta kỳ lạ lắm. Ở nhà thì 7 giờ dậy còn khó, nhưng đi du lịch thì 5 giờ sáng đã tự nhiên bật dậy như có ai gọi đi phát tiền. Lý do mình dậy sớm như vậy là vì mình muốn quay lại cảnh đời sống Istanbul vào lúc sáng sớm. Mình luôn cảm thấy buổi sáng sớm là thời điểm rất đặc biệt của một thành phố. Khi đó, thành phố chưa hoàn toàn tỉnh dậy, khách du lịch vẫn còn ngủ, hàng quán chưa mở hết, đường phố chưa đông nghẹt, tiếng xe cộ chưa ồn ào. Mọi thứ vẫn còn chậm, còn nhẹ, còn rất thật. Và nếu muốn nhìn một thành phố ở trạng thái yên bình nhất thì có lẽ phải chịu khó dậy sớm một chút. Tất nhiên, nói thì nghe thơ mộng vậy thôi, chứ lúc chuông báo thức reo là mình cũng hơi đấu tranh nội tâm. Một bên là lý trí bảo, dậy đi, ra ngoài quay cảnh sáng sớm, đẹp lắm. Một bên là chiếc giường khách sạn bảo, nằm thêm chút đi, hôm qua đi bộ nhiều rồi, thương đôi chân một tí. Và sau khoảng vài giây suy nghĩ rất sâu sắc, mình quyết định chiến thắng bản thân, bước xuống giường, rửa mặt, cầm máy quay và ra đường. Buổi sáng sớm ở Istanbul mang một cảm giác rất khác so với buổi chiều và buổi tối hôm qua. Mọi người có thể thấy đường phố lúc này vắng hơn rất nhiều. Không còn cảnh người chen người ở phố đi bộ, không còn âm thanh náo nhiệt từ các quán ăn, không còn cảm giác mình đang bị dòng người cuốn đi. Thay vào đó là một Istanbul rất yên bình, không khí mát hơn, ánh sáng dịu hơn, gió thổi nhẹ hơn và thành phố như đang từ từ mở mắt sau một đêm dài. Mình đi bộ xuống khu cầu Galata. Đây là cây cầu rất nổi tiếng ở Istanbul, nối khu Karakuri với khu Eminönü bắc qua vùng nước Golden Horn. Cây cầu này không chỉ là nơi để xe cộ và người đi bộ qua lại, mà còn là một trong những nơi rất đặc trưng để quan sát đời sống hàng ngày của người dân Istanbul. Và điều mình thấy ngay khi bước tới đây là rất nhiều người đang câu cá. Thật sự là rất nhiều. Trên cầu Galata vào buổi sáng sớm, mọi người đứng thành hàng dọc hai bên cầu, mỗi người một cần câu. Có người chuẩn bị mồi, có người kéo dây, có người đứng chờ rất kiên nhẫn. Nhìn cảnh đó mình có cảm giác như họ câu cá cả ngày lẫn đêm vậy. Hôm trước đi qua cũng thấy người câu, sáng sớm hôm sau quay lại vẫn thấy người câu. Không biết là họ về nhà lúc nào, hay là cầu Galata có một hội câu cá hoạt động 24 giờ một ngày, chia ca rất chuyên nghiệp. Nhưng phải công nhận là hình ảnh này rất đẹp. Trong ánh sáng sáng sớm, khi mặt trời chưa lên quá cao, mặt nước còn hơi xanh xám, gió thổi qua cầu, phía xa là những mái vòm và tháp của các nhà thờ Hồi giáo. Còn ngay trước mắt là những người câu cá đứng im lặng bên lan can. Mọi thứ rất đời thường, nhưng lại có một chất thơ rất riêng. Không cần phải sắp đặt gì cả, chỉ cần đứng đó quay lại thôi là đã thấy Istanbul rất có hồn rồi. Mình thích là cái sự bình thản của những người câu cá ở đây. Giữa một thành phố nổi tiếng đông đúc và náo nhiệt, họ vẫn đứng đó, rất kiên nhẫn, rất chậm rãi. Có người vừa câu vừa uống trà, có người nói chuyện với bạn bên cạnh, có người chỉ nhìn xuống mặt nước. Không ai vội. Và điều đó làm mình thấy buổi sáng ở Istanbul có một nhịp sống rất dễ chịu. Nó không phải kiểu yên tĩnh tuyệt đối, vì thành phố vẫn có tiếng xe, tiếng chim, tiếng sóng, tiếng người nói chuyện. Nhưng tất cả những âm thanh đó hòa vào nhau rất nhẹ, không làm mình thấy mệt. Mấy chú chim này cũng là một phần không thể thiếu của Istanbul. Cứ có biển, có tàu, có người câu cá là có hải âu. Chúng bay vòng vòng, kêu lên từng tiếng, đôi lúc xà xuống rất thấp như thể cũng đang hóng xem hôm nay có con cá nào sơ hở không. Istanbul đúng là thành phố mà con người, mèo và chim hải âu cùng chia sẻ không gian sống một cách rất tự nhiên. Sáng sớm cũng là lúc mình thấy rõ hơn vẻ đẹp của thành phố từ những chi tiết nhỏ. Những chiếc thuyền bắt đầu di chuyển trên mặt nước, một vài quán hàng chuẩn bị mở cửa, người đi làm bắt đầu xuất hiện. Có người đi nhanh qua cầu, có người dừng lại chụp ảnh, có người chỉ đứng nhìn ra phía xa. Ánh sáng buổi sớm chiếu lên những tòa nhà cũ, lên mặt nước, lên những con đường ven biển, làm mọi thứ nhìn mềm hơn rất nhiều. Bây giờ thì mọi người hãy cùng mình xem một chút những cảnh quay Istanbul vào buổi sáng sớm nhé. Không quá ồn ào, không quá đông đúc, không cần nói gì nhiều. Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone. Darling,
Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. Or did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press rewind? One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Through the cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark winter. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. Sau khi ngắm bình minh đẹp đỉnh cao ở Istanbul, mình quyết định đi loanh quanh thêm một chút để xem phố xá buổi sớm ở đây như thế nào. Phải nói là buổi sáng sớm có một kiểu đẹp rất khác. Không còn cảnh chen chúc đến mức chỉ cần đứng yên cũng được dòng người đẩy đi như hôm qua nữa. Đường phố lúc này nhẹ nhàng hơn. Hàng quán bắt đầu mở cửa, vài người đi làm sớm, vài người dắt chó đi dạo. Thỉnh thoảng lại có một chú mèo nằm rất ung dung ở góc đường, nhìn mình bằng ánh mắt kiểu khách du lịch. À, dậy sớm ghê nhỉ. Mình rất thích những khoảnh khắc như thế này. Không cần phải có điểm tham quan quá nổi tiếng, chỉ cần đi bộ qua vài con phố vắng, nhìn ánh sáng buổi sáng chiếu lên những tòa nhà cũ, nghe tiếng chim Hải Âu, tiếng xe điện, tiếng người dọn hàng là đã thấy Istanbul rất có hồn rồi. Sau đó mình quay về khách sạn ăn sáng chớp nhoáng. Phần ăn sáng thì mình xin phép nói nhanh thôi, vì như đã chia sẻ, ăn uống là tùy khẩu vị mỗi người. Mình ăn đủ để có sức đi tiếp, chứ không đánh giá sâu, kẻo lát nữa lại thành chuyên mục Đức ăn gì hôm nay thì hơi lệch kênh. Và bây giờ mới chính thức bắt đầu hành trình ngày hôm nay. Mục tiêu đầu tiên của mình là ghé qua Hagia Sophia, một trong những công trình nổi tiếng nhất Istanbul. Mình đã mua vé online trước, loại ưu tiên để đỡ phải xếp hàng. Giá vé thường cho khách du lịch hiện tại khoảng 25 euro nếu mua vé tham quan khu tầng trên. Còn những loại mua trước, ưu tiên hoặc có hướng dẫn viên thì thường cao hơn một chút, khoảng từ 30 euro trở lên tùy gói. Nói chung là giá không hề mềm mại cho lắm, nhưng với độ nổi tiếng của Hagia Sophia thì cũng không quá bất ngờ. Ví tiền hơi đau, nhưng trái tim du lịch thì bảo, thôi, đã tới đây rồi. Từ khách sạn, mình đi tàu đến thẳng khu Sultanahmet, chỉ khoảng tầm 10 phút là tới. Rất nhanh, rất tiện và cũng rất phù hợp cho một người vừa mới ăn sáng xong, chưa muốn vận động quá mạnh. Nhưng vừa tới nơi là mình tỉnh ngủ hẳn, vì sáng sớm thôi mà khu này đã rất đông người, đông kiểu hơi đáng sợ luôn. Mọi người đứng xếp hàng, đi qua đi lại, đoàn du lịch giơ cờ, khách chụp ảnh, người bán hàng, bảo vệ, tất cả tạo thành một khung cảnh cực kỳ náo nhiệt. Mình cứ nghĩ đi sớm sẽ vắng hơn một chút, ai ngờ chắc cả thế giới cũng nghĩ giống mình. Nên cuối cùng chúng ta gặp nhau đông đủ tại Sultanahmet, cảm giác khi quay lại đây vẫn giống như năm ngoái. Khu này vẫn hoành tráng, vẫn rất đẹp, vẫn đông đúc và Hagia Sophia thì vẫn đang trong tình trạng được tu sửa một phần. Nhìn từ bên ngoài, công trình này thật sự rất ấn tượng, vừa có cảm giác cổ kính, vừa có cảm giác đồ sộ. Đứng trước nó tự nhiên, mình thấy mình nhỏ lại hẳn, nhỏ theo cả nghĩa đen lẫn nghĩa ví tiền sau khi mua vé. Do mình đã mua vé loại cao hơn một chút để không phải xếp hàng lâu, nên mình đi thẳng vào phía trong khá nhanh. Đoạn này đúng là thấy việc mua trước có lợi thật. Nhìn hàng người xếp bên ngoài là mình thấy quyết định của mình sáng suốt hơn hẳn. Có những lúc đi du lịch tiết kiệm được tiền thì vui, nhưng tiết kiệm được thời gian đứng chờ dưới nắng còn vui hơn nhiều. Bên trong Hagia Sophia thì đúng là rất đặc biệt. Công trình này ban đầu được xây như một nhà thờ chính thống giáo Đông La Mã, sau đó trở thành nhà thờ Hồi giáo, rồi từng là bảo tàng và hiện nay lại là nhà thờ Hồi giáo.
Chỉ riêng lịch sử thay đổi như vậy thôi đã thấy nơi này không đơn giản chỉ là một điểm tham quan, mà giống như một lát cắt rất lớn của lịch sử Istanbul. Hiện tại, khách du lịch chủ yếu được tham quan ở khu tầng trên, tầng dưới dành cho những người vào cầu nguyện. Đặc biệt đợt mình đi lại đúng kỳ nghỉ lễ Hồi giáo nên khu vực cầu nguyện càng được tách riêng rõ hơn. Từ tầng trên nhìn xuống, mọi người vẫn có thể thấy không gian rộng lớn bên trong, mái vòm khổng lồ, những chi tiết trang trí, những mảng ánh sáng chiếu vào, và cả sự giao thoa rất rõ giữa dấu ấn Kitô giáo cũ với kiến trúc Hồi giáo sau này. Đi vòng quanh tầng trên, mình vừa thấy thích, vừa hơi hụt hẫng. Thích vì cuối cùng cũng được quay lại Hagia Sophia, được nhìn gần hơn những chi tiết bên trong, được cảm nhận không gian lịch sử rất đặc biệt của nơi này. Nhưng hụt hẫng là vì lần trở lại này, mình muốn tham quan nhiều hơn, muốn đi sâu hơn, muốn nhìn trọn vẹn hơn. Nhưng thực tế chỉ được đi một phần nhỏ phía trên. Cảm giác giống như được mời ăn một món rất ngon, nhưng chỉ được nếm vài miếng thôi, vẫn ngon, nhưng chưa đã. Dù vậy, mình nghĩ đây vẫn là một điểm rất đáng ghé. Chỉ cần đứng trong đó, nhìn lên mái vòm, nhìn xuống không gian bên dưới, nhìn dòng người lặng lẽ đi qua là đã thấy nơi này có một sức nặng rất riêng, không phải kiểu đẹp hào nhoáng mà là đẹp vì nó chứa quá nhiều lớp thời gian. Kết thúc chuyến tham quan bên trong Hagia Sophia, bây giờ mọi người tiếp tục theo mình ngó nghiêng xung quanh khu Sultanahmet nhé. Vì thật ra khu này không chỉ có Hagia Sophia đâu. Chỉ cần bước ra ngoài là trước mắt đã có cả một cụm công trình lịch sử, quảng trường, nhà thờ Hồi giáo, đài phun nước, cột cổ, góc nào cũng có cái để nhìn. Điểm đến tiếp theo chính là Blue Mosque, hay còn gọi là nhà thờ Hồi giáo Sultan Ahmet. Đây cũng là một trong những biểu tượng nổi tiếng nhất Istanbul. Công trình này được xây từ đầu thế kỷ 17 dưới thời Sultan Ahmet I và nổi tiếng với 6 ngọn tháp cao cùng hệ thống mái vòm rất ấn tượng. Người ta gọi nơi này là Blue Mosque vì bên trong có rất nhiều gạch trang trí màu xanh, tạo nên cảm giác rất đặc trưng. Nếu đứng ở khu Sultanahmet, mọi người sẽ thấy Hagia Sophia và Blue Mosque gần như đối diện nhau, mỗi bên một vẻ. Một bên mang dấu ấn Byzantine rất mạnh, một bên là kiệt tác kiến trúc Ottoman. Đứng giữa hai công trình này, mình có cảm giác như đang bị lịch sử kẹp hai bên. Quay trái cũng thấy hoành tráng, quay phải cũng thấy hoành tráng, chỉ có mình đứng giữa là hơi bối rối không biết nên quay máy về hướng nào trước. Xung quanh khu này còn có vài cây cột và đài tưởng niệm rất đáng chú ý. Thực ra nơi đây từng là trường đua ngựa cổ của Constantinople, hay còn gọi là Hippodrome. Ngày xưa khu này là trung tâm sinh hoạt, giải trí và chính trị rất quan trọng. Bây giờ thì trường đua không còn nguyên như xưa nữa, nhưng một số di tích vẫn còn lại như cột đá Ai Cập Obelisk of Theodosius, cột Serpent Column hình rắn bằng đồng, rồi Wall Obelisk. Nhìn mấy cây cột đứng giữa quảng trường bây giờ có thể thấy hơi lạ, nhưng mỗi cái đều mang theo một câu chuyện rất dài. Kiểu như nếu chúng biết nói, chắc mình phải làm hẳn một chuỗi video 10 tập mới kể hết. Và bây giờ, mời mọi người cùng ngắm nhìn khu Sultanahmet này từ trên cao, đảm bảo là siêu đẹp luôn. Đây là một trong những góc nhìn mà mình nghĩ ai đến Istanbul cũng nên được thấy ít nhất một lần, vì nó cho mình cảm giác rất rõ rằng thành phố này không chỉ đẹp ở từng điểm tham quan, mà đẹp ở cả cách những lớp lịch sử nằm cạnh nhau giữa đời sống hiện đại. You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin, so why you always halfway in? You hit me up when the nights get slow, but then disappear when the highs get low. I ain't your maybe, tell me what it is, 'cause I'm way too grown to be messing with a love like this. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love. Sau khi khám phá xong khu Sultanahmet, mình quyết định đi bộ về lại khách sạn. Lý do rất đơn giản, người quá đông đến mức mình nhìn về phía ga tàu rồi tự nhủ, thôi, hôm nay đôi chân lại tiếp tục được rèn luyện vậy. May là chiều này mình đi bộ xuống dốc nên cũng không quá mệt, chỉ có thời tiết thì vẫn nóng. Nóng kiểu Istanbul rất biết cách nhắc mình rằng đi du lịch cũng là một môn thể thao. Trên đường đi xuống, mình tạt qua công viên Gulhain. Đây là một trong những công viên lâu đời và nổi tiếng ở Istanbul, nằm gần cung điện Topkapi. Ngày xưa khu này từng là vườn bên ngoài của cung điện.
Còn bây giờ là nơi người dân và khách du lịch có thể đi dạo, ngồi nghỉ, tránh nắng. Sau khi chen chúc ở Sultanahmet thì bước vào đây cảm giác như vừa tìm được trạm hồi máu. Có cây xanh, có bóng mát, có lối đi rộng rãi, tự nhiên thấy cuộc đời dễ thở hơn hẳn. Rời công viên, mình tiếp tục đi xuống phía Eminönü. Càng đi xuống gần trung tâm thì phố xá càng đông. Hai bên đường là nhà hàng, quán cà phê, cửa hàng lưu niệm, chỗ bán bánh kẹo, chỗ bán trà, chỗ bán đủ thứ mà khách du lịch nhìn vào là dễ móc ví. Mình cố gắng đi rất tỉnh táo, vì ở Istanbul chỉ cần lơ là một chút là tự nhiên trên tay có thêm mấy túi đồ lưu niệm lúc nào không hay. Đi thêm một đoạn thì mình xuống tới New Mosque, hay còn gọi là Yeni Cami. Đây là một nhà thờ Hồi giáo lớn nằm ngay khu Eminönü, sát gần cầu Galata và chợ Gia Vị. Công trình này được khởi công từ cuối thế kỷ 16 và hoàn thành vào thế kỷ 17. Nhìn từ bên ngoài rất bề thế với mái vòm lớn và hai ngọn tháp cao. Nhưng ngoài kiến trúc ra, nơi này còn nổi tiếng vì phía trước có rất nhiều chim bồ câu. Đúng nghĩa là rất nhiều, chim bay, chim đậu, chim đi bộ như đang họp chợ. Khách du lịch thì chụp ảnh, trẻ em thì cho chim ăn, chạy nhảy cười nói rất vui. Có mấy bé chạy vào giữa đàn chim bay lên một loạt, nhìn cảnh đó vừa náo nhiệt vừa dễ thương. Còn mình thì đứng ngoài quan sát thôi, vì mình vẫn hơi sợ cảnh chim bay quá gần. Du lịch vui vẻ nhưng không nhất thiết phải để chim bồ câu kiểm tra phản xạ của mình. Sau đó mình phải đi bộ qua cầu Galata để về lại phía khách sạn. Và lúc này mới thật sự là một trải nghiệm hơi hoảng. Người đông khủng khiếp, mình không biết dùng từ nào cho đúng nữa, đông như hội chợ, đông như vừa có sự kiện lớn, đông như cả Istanbul quyết định cùng đi qua cây cầu này đúng lúc mình đi qua. Trên cầu thì người đi bộ, người câu cá, khách du lịch dừng lại chụp ảnh, người bán hàng, tất cả chen vào nhau. Mình vừa đi vừa giữ đồ, vừa né người, vừa cố không va vào cần câu của ai. Nói chung là đi qua cầu thôi mà cảm giác như hoàn thành một nhiệm vụ sinh tồn. Mệt quá nên đoạn này mình xin phép khoe mọi người cảnh nhìn từ trên cao xuống. Rất kỳ lạ là khi ở dưới thì thấy đông đến mức muốn tan biến, nhưng nhìn từ trên cao thì mọi thứ lại trở nên rất đẹp và rất thoáng. Dòng người nhỏ lại, cây cầu nằm vắt qua mặt nước, tàu thuyền chạy qua lại, chim hải âu bay phía trên. Đúng là cùng một khung cảnh, chỉ cần đổi góc nhìn là cảm xúc khác hẳn. Sau đó mình ghé qua khu Galata Port. Đây là khu cảng mới và hiện đại ở phía Karakuri, bên bờ biển, có rất nhiều nhà hàng, quán cà phê, cửa hàng mua sắm và không gian đi dạo ven nước. Khu này nhìn sang hơn hẳn, kiểu đang từ Istanbul cổ kính bước sang Istanbul phiên bản bóng bẩy, thời trang. Ở đây cũng có cột cờ Galata nổi bật, khu bến cảng rộng rãi, và nếu đi dọc bờ sông thì cảnh rất đẹp. Một bên là biển, một bên là nhà hàng và cửa hiệu, gió thổi mát, nhìn rất thích. Nhưng thích thì thích, đông vẫn là đông. Đi được một lúc, thấy người càng lúc càng nhiều. Mình bắt đầu cảm giác không chen nổi nữa nên quyết định đổi hướng. Mình đi dọc theo một con phố ăn uống nổi tiếng ở khu trung tâm, nơi có rất nhiều nhà hàng, quán cà phê, quán ngọt và những biển hiệu sáng rực. Khu này về chiều tối cực kỳ nhộn nhịp, đi ngang qua quán nào cũng thấy thơm. Nhưng cũng vì thế mà bụng mình bắt đầu mất bình tĩnh. Cuối cùng, mình hạ cánh tại một nhà hàng Ý có view nhìn toàn cảnh từ trên cao để kết thúc ngày hôm nay. Sau một ngày đi bộ, chen chúc, nóng nực, mỏi chân thì được ngồi xuống, nhìn Istanbul từ trên cao, ăn nhẹ nhẹ và thở ra một hơi dài, cảm giác rất xứng đáng. Ngày hôm nay vậy là đủ rồi. Đôi chân mình chính thức xin nghỉ phép. Sáng hôm sau thì mình không dậy quá sớm nữa. Sau ngày hôm qua đi hơi nhiều, mình quyết định đối xử nhân đạo hơn với bản thân. Điểm ghé đầu tiên lại nằm ngay gần khách sạn, đó là Camondo Stairs, hay còn gọi là cầu thang Camondo. Cầu thang này nằm ở khu Galata, được xây vào khoảng cuối thế kỷ 19 bởi gia đình Camondo, một gia đình ngân hàng Do Thái rất nổi tiếng thời Ottoman. Điểm đặc biệt là hình dáng cầu thang rất mềm mại, uốn cong, nhìn vừa cổ điển vừa nghệ thuật. Đây là một điểm chụp ảnh khá nổi tiếng, nhưng mình thấy ngoài chuyện chụp ảnh, nó cũng rất thú vị vì nằm giữa những con phố dốc đặc trưng của Galata.
Istanbul đúng là thành phố mà đến cầu thang cũng có câu chuyện riêng. Từ đây mình đi lên tháp Galata. Tháp Galata là một biểu tượng quá nổi tiếng của Istanbul rồi. Ngọn tháp này có lịch sử lâu đời, từng được dùng như tháp quan sát và hiện nay là nơi ngắm toàn cảnh thành phố. Nhưng vấn đề là chỗ này cực kỳ đông. Dòng người xếp hàng lên tháp dài làm mình nhìn thôi đã thấy mệt. Giá vé hiện tại cho khách nước ngoài khoảng 30 euro, cá nhân mình thấy khá đắt. Nếu ai rất thích ngắm cảnh từ trên cao và chưa từng lên thì có thể cân nhắc. Còn với mình, nhìn hàng người xếp chờ dưới nắng là tự nhiên tình yêu với ngọn tháp giảm nhẹ khoảng 40%. Tầm trưa, dòng người đổ về khu này càng đông hơn. Mình đứng nhìn mà thấy hơi choáng. Tháp thì đẹp thật, nhưng hàng người cũng đẹp theo kiểu đẹp đáng sợ. Nên mình quyết định đi bộ xuống phía dưới, ngược hướng khách sạn để khám phá xung quanh. Đoạn này lại khá thoải mái vì không quá đông. Những con phố nhỏ quanh Galata có nhiều đoạn rất dễ thương. Có nhà cũ, quán nhỏ, cửa hàng địa phương, vài con dốc lên xuống và không khí có phần yên bình hơn khu tháp. Đi ở đây mình thấy dễ chịu hơn nhiều, không phải né người liên tục, không phải sợ mình vô tình xuất hiện trong ảnh của 100 khách du lịch khác. Đi tiếp một lúc, mình tới khu gần ga metro. Đứng từ trên cao nhìn ra xa, cảnh khá ấn tượng. Thành phố trải xuống theo những con dốc, phía xa là mặt nước, tàu thuyền, mái nhà, tháp và nhà thờ Hồi giáo. Có những góc như thế này rất bình thường trên bản đồ, nhưng ngoài đời lại đẹp bất ngờ. Istanbul hay ở chỗ đó, không chỉ điểm nổi tiếng mới đẹp, nhiều khi đang đi lạc nhẹ cũng thấy được một khung cảnh rất đáng nhớ. Tiếp tục đi bộ, mình hướng về khu chợ Eminönü. Đây là một trong những khu sầm uất và thú vị nhất Istanbul. Eminönü nằm ngay bên bờ Goldenhausen, gần cầu Galata, New Mosque và chợ gia vị. Từ xưa nơi này đã là khu cảng, khu buôn bán, nơi người và hàng hóa qua lại rất nhộn nhịp. Đến bây giờ, cảm giác đó vẫn còn nguyên. Chỗ này có tàu phà, có chợ, có nhà thờ Hồi giáo, có hàng ăn, có người câu cá, có khách du lịch, có dân địa phương đi mua sắm. Nói ngắn gọn là nếu muốn thấy Istanbul đông nhưng có duyên thì Eminönü là một nơi rất đáng ghé. Trên đường đi, mình cũng đi chợ gia vị hay chợ Ai Cập. Đây là một trong những khu chợ có mái che nổi tiếng nhất Istanbul, được xây từ thế kỷ 17 gần New Mosque. Bình thường bên trong bán rất nhiều gia vị, trà, bánh kẹo, hạt khô, đồ ngọt, nhìn cực kỳ hấp dẫn. Nhưng đợt mình đi lại đúng dịp lễ Hồi giáo nên chợ nghỉ tới tận thứ 2 tuần sau, thành ra mình không vào được. Hơi tiếc vì mình đã chuẩn bị tinh thần bước vào một thế giới thơm mùi gia vị rồi, nhưng bù lại, các hàng quán xung quanh chợ vẫn mở và khu vực bên ngoài thì vẫn cực kỳ tấp nập. Sau đó mình đi bộ qua cầu Galata để về lại phía khách sạn. Và tất nhiên, số lượng người câu cá vẫn đông như thường lệ. Mình thật sự bắt đầu nghi ngờ là ở đây có một câu lạc bộ câu cá hoạt động liên tục không nghỉ. Dân tình bắt được khá nhiều cá, đa phần là những con cá nhỏ nhỏ. Ở Istanbul, người ta thường câu được các loại cá nhỏ theo mùa quanh cầu Galata, ví dụ như cá cơm, cá thu nhỏ hoặc các loại cá biển nhỏ khác. Nhìn mấy số cá bé bé mà thấy vui, kiểu thành quả không quá hoành tráng nhưng rất có không khí. Bữa trưa hôm đó, mình ăn ngay một quán ven đường, cách khách sạn vài bước chân cho tiện. Lúc này tiêu chí chọn quán của mình rất đơn giản, gần, có chỗ ngồi, nhìn ổn. Đi du lịch nhiều ngày rồi mới thấy, không phải bữa nào cũng cần tìm quán nổi tiếng, có những lúc chỉ cần một bữa nhanh gọn, ăn xong về nghỉ là đã hạnh phúc rồi. Trên đường về khách sạn, mình lại đi qua tháp Galata. Và vâng, vẫn đông, vẫn là hàng người xếp dài chờ lên tháp. Mình không có số chính xác mỗi ngày bao nhiêu người lên tháp, nhưng nhìn lượng người xếp hàng thì có cảm giác nếu mỗi người kể một câu chuyện, chắc đủ làm thành một bộ tiểu thuyết, quá đáng sợ. Mình nhìn tháp, tháp nhìn mình, rồi mình quyết định, thôi, hôm nay chúng ta chỉ gặp nhau từ xa thôi nhé. Về khách sạn nghỉ ngơi, ngủ trưa một chút, rồi mình chuẩn bị đi tới một nơi cực kỳ nổi tiếng khác của Istanbul. Mời mọi người tiếp tục đi theo mình. Chiều hôm đó, mình lên tàu điện hướng về phía Hagia Sophia. Và khung cảnh vẫn rất quen thuộc, đông, chen chúc, nóng và ai cũng có vẻ đang đi đến cùng một chỗ với mình. Đi du lịch mùa lễ đúng là vui, nhưng cũng là một bài kiểm tra sức chịu đựng rất tốt. Điểm đến lần này là Basilica Sistine, hay còn gọi là bể nước ngầm Basilica. Đây là một trong những địa điểm nổi tiếng bậc nhất Istanbul, nằm gần Hagia Sophia. Công trình này được xây vào thế kỷ 6 dưới thời hoàng đế Justinian I của Byzantine để trữ và cung cấp nước cho khu vực cung điện và thành phố. Bên trong có 336 cột đá cẩm thạch, mỗi cột cao khoảng 9 mét, xếp thành từng hàng trong không gian ngầm rộng lớn. Bước vào bên trong, cảm giác rất khác với mọi nơi mình đã đi ở Istanbul. Trên mặt đất thì thành phố nóng, đông, ồn ào, còn xuống đây thì mát hơn, tối hơn, bí ẩn hơn. Ánh đèn chiếu lên các hàng cột, mặt nước phản chiếu lấp lánh, âm thanh cũng trở nên vang hơn. Nơi này có biệt danh là cung điện dưới lòng đất quả thật không sai. Nó vừa cổ, vừa ma mị, vừa rất điện ảnh. Điểm nổi tiếng nhất bên trong là hai đầu tượng Medusa nằm ở chân cột, một cái đặt nghiêng, một cái đặt ngược. Không ai biết chắc hoàn toàn vì sao chúng được đặt như vậy, nên càng làm nơi này thêm bí ẩn. Khách du lịch thì ai cũng dừng lại chụp ảnh ở khu đó, thành ra muốn có một tấm ảnh vắng người là hơi khó. Nhưng thôi, ở Istanbul mà mong vắng người thì cũng giống như mong mèo ở đây biết xếp hàng vậy, hơi khó. Tham quan xong Basilica Sistine, mình lại định bắt tàu đi xuống nhưng vẫn không bắt được vì quá đông. Thế là lại đi bộ, lần này mình đi theo một hướng khác so với hôm qua.
Ban đầu mình còn thắc mắc sao tàu mãi không thấy chạy, sau mới phát hiện phía dưới có tai nạn, một chiếc ô tô húc vào cột đèn làm tàu không chạy qua được, bảo sao công an đứng phân luồng đầy đường. Lúc đó mình mới hiểu, hôm nay không phải mình xui mà cả hệ thống giao thông đang có chuyện. Trên đường về lại khách sạn, càng đi càng thấy đông người, vừa nóng vừa đông, đúng combo làm con người ta nhanh xuống pin. Mình bắt đầu đi tìm một món gì đó ăn nhẹ nhẹ cho đỡ đói, và quyết định thử món cá nổi tiếng ở Istanbul, Balik Ekmek. Đây là món bánh mì kẹp cá nướng, thường là cá thu, ăn cùng hành, rau, một chút chanh, rất phổ biến quanh khu Eminönü và cầu Galata. Tên món này nghĩa đơn giản là cá với bánh mì, nghe rất mộc mạc nhưng lại là một món đường phố biểu tượng của Istanbul. Ở khu này món Balik Ekmek rất nổi tiếng nên dòng người xếp hàng khá đông. Nhìn hàng người là biết món này không chỉ bán đồ ăn mà bán cả trải nghiệm. Sau đó mình đi ăn baklava, món bánh ngọt truyền thống rất nổi tiếng của Thổ Nhĩ Kỳ. Bánh này làm từ nhiều lớp bột mỏng, có hạt như hổ chăn hoặc óc chó, rồi được dưới siro ngọt. Và mình nói thật, nó ngọt cực kỳ, ngọt kiểu ăn một miếng là não mình tỉnh lại ngay. Nếu mọi người ăn baklava thì nên gọi thêm trà Thổ Nhĩ Kỳ uống cùng. Trà nóng, hơi chát nhẹ, đi với bánh ngọt rất hợp. Một bên ngọt muốn bay lên, một bên kéo mình trở lại mặt đất. Cặp đôi này đúng là sinh ra để cân bằng nhau. Ăn uống xong xuôi, mình đi ngắm hoàng hôn. Và phải nói là hoàng hôn ở Istanbul quá đẹp. Ánh nắng cuối ngày phủ lên mặt biển, lên những mái vòm, những cây cầu, những con tàu đang chạy qua lại. Thành phố lúc này không còn quá gắt như giữa trưa, mà trở nên vàng hơn, mềm hơn, lãng mạn hơn rất nhiều. Và bây giờ, mời mọi người cùng ngắm video hoàng hôn Istanbul từ trên cao nhé. Lại một ngày mới đã tới ở Istanbul. Và như mọi người biết rồi đấy, mỗi ngày mới là những điểm đến mới, những con đường mới, và tất nhiên là cả những lần mỏi chân mới. Sáng nay mình vẫn dậy khá sớm, nhưng mục đích không phải để quay cảnh từ trên cao hay làm gì quá hoành tráng đâu. Đơn giản là mình muốn đi dạo loanh quanh, ngắm phố phường buổi sớm một chút. Istanbul vào sáng sớm rất khác với Istanbul lúc chiều tối. Ít người hơn, ít tiếng ồn hơn, hàng quán mới bắt đầu mở cửa. Mèo thì vẫn nằm rất có phong thái, như thể thành phố này thuộc quyền quản lý của chúng nó vậy. Đi bộ lúc này khá dễ chịu, cảm giác như mình được nhìn thấy một phiên bản nhẹ nhàng hơn của Istanbul. Sau đó mình quay về khách sạn ăn sáng, vệ sinh cá nhân rồi chuẩn bị lên đường. Phần ăn sáng thì vẫn như mọi khi, mình xin phép lướt qua rất nhanh, ăn đủ no, đủ tỉnh, đủ sức để tiếp tục đi bộ hành xác là được rồi. Mục tiêu hôm nay là ghé thăm khu bờ châu Á của Istanbul. Đây là điều rất thú vị ở thành phố này, vì chỉ trong một chuyến đi ngắn, mọi người có thể chuyển từ châu Âu sang châu Á mà không cần phải làm thủ tục gì cả. Không hộ chiếu, không đóng dấu, không ai hỏi anh sang châu Á làm gì, chỉ cần lên tàu thủy là đi thôi. Có nhiều cách để qua bên châu Á, nhưng mình chọn đi tàu thủy từ khu gần khách sạn, vừa nhanh, vừa tiện, lại còn được ngắm cảnh biển. Ngồi trên tàu buổi sáng rất thích, gió thổi mát, mặt nước xanh, tàu chạy qua lại, chim hải âu bay theo. Phía xa là cây cầu nối hai bờ Á Âu, đó chính là 15 July Martyrs Bridge, hay còn gọi là cây cầu Bosphorus, nối phần châu Âu và châu Á của Istanbul. Nhìn từ trên tàu, cây cầu nằm vắt ngang eo biển, vừa hoành tráng vừa rất biểu tượng. Cảm giác lúc đó là
Mình đang đi giữa hai châu lục thật này. Xuống bến tàu bên bờ châu Á, buổi sáng mà người vẫn rất đông. Istanbul đúng là thành phố không ngủ nướng. Mình cứ tưởng qua bờ bên này sẽ vắng hơn một chút. Nhưng không, mọi người vẫn ra đường rất nhiệt tình. Điểm đầu tiên mình ghé là Miriam Sultan Camii. Đây là một nhà thờ Hồi giáo nổi tiếng bên bờ châu Á, được xây vào thế kỷ 16 cho Miriam Sultan, con gái của Sultan Suleiman. Công trình này do kiến trúc sư nổi tiếng Mimar Sinan thiết kế, nên nhìn rất cân đối và có nét cổ kính đặc trưng. Vị trí của đền cũng rất đẹp, gần bến tàu, gần mặt nước, nên vừa bước ra khỏi khu đông đúc là đã thấy một công trình lịch sử đứng rất nổi bật giữa đời sống hàng ngày. Tiếp tục di chuyển, phải nói là trời hôm nay rất trong nhưng cũng rất nóng. Trong là trong xanh, đẹp để quay video, còn nóng là nóng kiểu quay xong một đoạn thì người quay cũng muốn được cho vào tủ lạnh nghỉ 10 phút. Dọc bờ biển có rất nhiều người đang câu cá, đi dạo, ngồi nghỉ. Istanbul cứ có biển là có người câu cá như một quy luật tự nhiên. Mình đi bộ tới điểm tiếp theo là Maiden's Tower. Đây là một ngọn tháp nhỏ nằm trên một hòn đảo rất bé giữa eo biển Bosphorus, gần bờ Yumlaski Ubolatdast. Nơi này là một trong những biểu tượng rất nổi tiếng của Istanbul, gắn với nhiều truyền thuyết. Trong đó có câu chuyện về nàng công chúa bị lời tiên tri rắn cắn. Nhìn từ bờ ra, ngọn tháp đứng một mình giữa mặt nước, vừa lãng mạn vừa hơi cô đơn. Kiểu nếu Istanbul là một bộ phim thì Maiden's Tower chắc chắn là nhân vật bí ẩn đứng nhìn mọi chuyện từ xa. Sau đó mình đi ngược lại về phía Bellabéi Palace. Đường đi tới đó khá đẹp, có những đoạn nhiều cây xanh, nhiều người ngồi dưới tán cây để tránh nóng, ăn uống, nghỉ ngơi, thậm chí có người nằm ngủ luôn. Mình nhìn mà thấy rất hiểu, trời nóng thế này mà có bóng cây thì đúng là khách sạn 5 sao phiên bản miễn phí. Đường phố bên bờ châu Á cũng có cái hay riêng, hàng quán khá nhiều, xe cộ thì đông. Và tất nhiên là tắc đường liên tục. Istanbul nổi tiếng tắc đường. Và hôm nay mình được trải nghiệm rất thật, cảnh xe nối đuôi nhau, còi xe, người đi bộ, xe buýt, tất cả hòa thành một bản nhạc giao thông khá căng thẳng. Trên đường đi, mình nhìn thấy cây cầu nối Âu ở phía xa. Đứng từ bờ châu Á nhìn về cây cầu đó rất ấn tượng. Nó không chỉ là một công trình giao thông mà còn là biểu tượng cho vị trí đặc biệt của Istanbul, một thành phố nằm giữa hai châu lục. Nghe thì rất thơ, nhưng lúc đứng dưới nắng nóng thì mình chỉ nghĩ đẹp thì đẹp thật, nhưng cho mình xin một ly nước lạnh trước đã. Tới Bellabéi Palace thì hơi buồn, số lượng người xếp hàng quá đông và họ thông báo dừng bán vé trong 2 tiếng tới. Mình đứng nhìn hàng người, nhìn cổng, nhìn cái nắng, rồi tự hiểu là hôm nay cung điện này chưa có duyên với mình. Thất vọng thì có, nhưng cũng đành chịu. Đi du lịch là vậy, không phải lúc nào kế hoạch cũng ngoan ngoãn nghe lời mình. Mình bắt xe buýt về lại bến tàu, nhưng đời không đơn giản như vậy. Đường chỉ có 2 làn, xe thì đông, tắc đường kéo dài. Đứng trên xe mãi mà cảm giác xe đi được ít hơn tốc độ một con mèo lười. Cuối cùng mình quyết định xuống đi bộ cho nhanh. Đúng là có những lúc phương tiện công cộng thua hoàn toàn đôi chân, dù đôi chân lúc đó cũng không vui vẻ gì lắm. Lúc này nắng quá nên mình cũng không còn hứng thú đi thăm thú thêm. Mình quyết định lên tàu quay lại bờ bên kia. Nhưng thay vì về đúng bến cũ, mình xuống ở một bến khác, rồi từ đó đi bộ về hướng khách sạn để ngắm đường phố thêm một chút. Trên đường đi có khá nhiều nhà thờ Hồi giáo, phố xá thì nhộn nhịp, hàng quán mở san sát. Đi một đoạn tới khu gần sân vận động Tupras Stadiumu, sân nhà của đội Beşiktaş, thì mình bắt tàu điện về hướng khách sạn. Về tới khu phố ăn uống quen thuộc thì mình xuống để đi ăn. Quán mình chọn đồ ăn khá ổn. Nói chung là sau một buổi sáng đi bộ dưới nắng, món gì nóng hổi, nhiều bột, nhiều thịt cũng tự nhiên ngon hơn hẳn. Về khách sạn nghỉ ngơi một chút, mình lại tiếp tục lao ra đường và giờ chiều đúng là đỉnh điểm người ở ngoài đường. Mình chưa bao giờ đi đâu mà gặp nhiều người như vậy. Đi không còn là đi nữa, mà là chen trong sự đồng thuận của đám đông. Ai cũng chen, mình cũng chen, rồi tất cả cùng tiến về phía trước với tốc độ rất khiêm tốn. Điểm đến tiếp theo của mình là Grand Bazaar. Đây là một trong những khu chợ cổ và nổi tiếng nhất Istanbul, phần lõi hình thành từ thế kỷ 15 sau khi Ottoman chiếm Constantinople. Chợ nằm trong khu phố cổ, rất rộng, có nhiều cổng vào, nhiều lối đi, nhiều khu bán hàng. Và nếu không chú ý thì rất dễ đi lạc. Nhưng lạc ở đây cũng vui, vì lối nào cũng có thứ để xem. Bên trong Grand Bazaar có đủ thứ, thảm, đèn, đồ gốm, trang sức, túi xách, quần áo, đồ lưu niệm, bánh kẹo, gia vị. Nhưng mọi người cũng nên tỉnh táo, vì khu này có rất nhiều cửa hàng bán đồ giả, hàng nhái các thương hiệu lớn. Đi xem thì vui, chụp ảnh thì đẹp, mua đồ thì nên cân nhắc và trả giá cẩn thận. Đây là nơi mà kỹ năng mặc cả của mọi người có thể được nâng cấp rất nhanh, hoặc ví tiền sẽ bị hạ cấp rất nhanh. Mình đi loanh quanh trong chợ gần 2 tiếng mà vẫn chưa hết. Chợ quá rộng, lối đi thì nhiều, người thì đông. Cuối cùng mình đổi kế hoạch, quyết định đi chỗ khác. Và không hiểu sao mình lại tiếp tục đi ngược về hướng quảng trường Taksim. Đúng là con người đôi khi tự chọn đau khổ cho mình. Trên đường đi, mình vẫn phải chật vật chen giữa dòng người. Rồi lại tới phần đặc sản Istanbul, đi bộ lên dốc. Mình nói thật, ai đi Istanbul thì điều quan trọng nhất không phải là lịch trình, không phải là máy ảnh, mà là một đôi giày thể thao thật tốt. Giày tốt thì còn cứu được đôi chân. Giày không tốt thì mới ngày thứ 2 đã bắt đầu muốn gọi cứu hộ. Mình tiếp tục đi về phía phố đi bộ Istiklal, con phố nối khu Tunnel với quảng trường Taksim.
Chỗ này lúc nào cũng đông, hàng quán lúc nào cũng tấp nập. Tàu điện đỏ hoài cổ chạy giữa phố thì lúc nào cũng là tâm điểm. Trên tàu đông người ngồi, xung quanh cũng có người đứng bám, chụp ảnh, quay video. Nhìn đoàn tàu đỏ chạy giữa biển người đúng là rất Istanbul. Đẹp, vui nhưng cũng hơi hỗn loạn. Đi bộ dọc cảng cuối cùng cũng tới Taksim. Ngoài những điều mình đã kể trước đó, mình thấy Taksim còn thú vị ở chỗ nó giống như một điểm hẹn khổng lồ của thành phố. Người ta đến đây để gặp nhau, để đi chơi, để bắt đầu một buổi tối. Hoặc đơn giản là đứng giữa quảng trường nhìn dòng người qua lại. Taksim không phải nơi yên bình, cũng không phải nơi đẹp kiểu cổ kính nhất. Nhưng nó có nhịp sống rất mạnh. Đứng ở đây là thấy Istanbul đang chuyển động không ngừng. Trên đường đi còn có khá nhiều hoạt động vui vẻ của người dân. Có nhóm người chơi bóng đá với nhau rất tự nhiên, không cần sân xịn, không cần đồng phục, chỉ cần một quả bóng và một khoảng trống là đủ vui. Rồi có nhóm trẻ tổ chức chúc mừng sinh nhật bất ngờ cho thầy giáo, cười nói rất rộn ràng. Những khoảnh khắc như vậy làm mình thấy chuyến đi đáng yêu hơn rất nhiều, vì không chỉ có cảnh đẹp mà còn có những câu chuyện rất đời thường. Giờ thì mình đi bộ về lại hướng khách sạn. Một ngày nữa ở Istanbul lại sắp kết thúc. Và đôi chân mình thì chắc đang âm thầm viết đơn nghỉ việc. Còn trước khi nghỉ, mời mọi người cùng xem những cảnh quay hoàng hôn của ngày hôm nay nhé. Istanbul lúc hoàng hôn vẫn luôn biết cách làm người ta mềm lòng, dù ban ngày nó vừa bắt mình chen chúc, leo dốc và đổ mồ hôi không thương tiếc. Hate it when my doubts and my fears swell up like the ocean. It feels like I could drown in my tears. Everything's overflowing. Scared that I won't get it right, get it right. My nerves are working overtime, overtime. Tell myself to calm down and breathe. Step out of the shadows into the fire. Don't be afraid to go out on a wire. Live in the moment, turn it louder. This is what you're made for. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be F-E-A-R-L-E-S-S. Fearless. Once I get in and I put it in drive, ain't no more stopping me, don't even try. Controlling the chaos, controlling the vibe. Yeah. It's all the shots that you don't take. You'll never be heard if you don't say. Just gotta get out your own way. You can't learn to fly on your own if you don't let go. Step out of the shadows into the fire. Vậy là cuộc vui nào rồi cũng đến lúc phải kết thúc. Và chuyến đi Istanbul lần này của mình cũng đã đi tới những giờ phút cuối cùng. Mới hôm nào còn kéo vali từ sân bay vào trung tâm. Vừa đi tàu, vừa đi phà, vừa ngơ ngác nhìn thành phố đông đến mức không biết người ở đâu ra mà nhiều thế. Vậy mà bây giờ mình lại đang kéo vali quay ngược lại sân bay, chuẩn bị trở về Đức. Đúng là đi du lịch thì thời gian trôi nhanh một cách hơi bất công. Lúc đi bộ lên dốc thì thấy mỗi phút dài như một chương phim, nhưng nhìn lại cả chuyến đi thì lại thấy, ủa, hết rồi à? Hành trình ra sân bay hôm nay của mình cũng gần giống như lúc từ sân bay vào thành phố hôm trước. Vẫn là di chuyển bằng phương tiện công cộng, vẫn là tàu, vẫn là những chặng nối tiếp nhau. Chỉ khác là lần này cảm xúc không còn háo hức kiểu vừa đặt chân tới nữa, mà có gì đó hơi tiếc tiếc. Đứng trên tàu nhìn thành phố trôi qua ngoài cửa kính, cảm giác thật sự rất khó tả. Một bên thì mệt vì mấy ngày qua đi bộ quá nhiều, leo dốc quá nhiều, chen người cũng quá nhiều. Nhưng một bên lại thấy nhớ ngay cả khi còn chưa rời đi. 5 ngày ở Istanbul lần này không phải là một hành trình quá dài, nhưng đủ để mình có rất nhiều kỷ niệm. Từ những buổi sáng sớm yên bình trên cầu Galata, những người câu cá đứng kiên nhẫn bên lan can, những chú mèo nằm canh cá rất chuyên nghiệp, cho tới những buổi chiều nóng muốn bốc hơi ở Sultanahmet, những dòng người chen chúc ở Taksim, những con dốc làm đôi chân mình nhiều lần muốn nộp đơn xin nghỉ việc. Mình đã quay lại Hagia Sophia, dù hơi tiếc vì chỉ tham quan được một phần phía trên. Mình đã ghé Blue Mosque, đi quanh Sultanahmet, nhìn lại những cột đá cổ của khu Hippodrome, xuống Basilica Sistine để thấy một Istanbul rất bí ẩn dưới lòng đất. Mình đã đi qua Grand Bazaar rộng đến mức đi 2 tiếng vẫn chưa hết, thử món cá kẹp bánh mì bên bờ nước, ăn baklava ngọt đến mức phải gọi trà Thổ Nhĩ Kỳ ra cứu trợ. Rồi mình cũng sang bờ châu Á, ngắm Maiden's Tower, đi dọc bờ biển, nhìn cây cầu nối hai châu lục. Và tất nhiên là tiếp tục trải nghiệm đặc sản tắc đường của Istanbul một cách rất chân thực. Mặc dù đây đã là lần thứ 2 mình tới Istanbul, nhưng cảm giác vẫn rất đặc biệt. Có những thành phố đi một lần là đủ, nhưng Istanbul thì hơi khác. Lần đầu tới, mình thấy choáng ngợp vì nó quá đông, quá rộng,
quá nhiều thứ để nhìn. Lần thứ hai quay lại, mình vẫn choáng ngợp, y như vậy. Chỉ khác là lần này mình hiểu hơn một chút vì sao thành phố này lại có sức hút mạnh như thế. Istanbul không phải nơi lúc nào cũng dễ chịu. Nó đông, nó nóng, nó dốc, nó ồn, nó làm mình mỏi chân và đôi khi hơi mất kiên nhẫn. Nhưng cũng chính thành phố đó lại có biển rất đẹp, có hoàng hôn rất thơ, có những mái vòm và tháp cao nhìn mãi không chán, có những chuyến phà rất chill, có những con phố sống động, có mèo ở khắp nơi. Và có một thứ năng lượng rất khó tìm ở nơi khác, nó làm mình mệt, nhưng cũng làm mình nhớ. Và có lẽ đó là điều mình thích nhất ở Istanbul. Thành phố này không cố gắng trở nên hoàn hảo. Nó hơi lộn xộn, hơi quá tải, đôi khi khiến mình phải thở dài, nhưng lại rất thật, rất sống động, rất nhiều cảm xúc. Đi qua từng con phố, từng bến tàu, từng cây cầu, mình luôn có cảm giác có chuyện gì đó đang diễn ra. Một thành phố không bao giờ đứng yên. Nhìn lại hành trình vừa qua, mình thấy rất vui vì đã có thể ghi lại những khoảnh khắc này và chia sẻ với mọi người. Hy vọng qua video này, mọi người không chỉ thấy một Istanbul nổi tiếng qua các điểm tham quan, mà còn cảm nhận được một Istanbul rất đời thường. Có người câu cá, có trẻ con chơi đùa, có mèo nằm lười dưới nắng, có những con phố đông nghẹt, có những lần đi bộ mỏi chân nhưng vẫn thấy đáng. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi và đồng hành cùng mình tới tận những giây phút cuối cùng của chuyến đi này. Nếu mọi người có thắc mắc gì về lịch trình, phương tiện di chuyển, vé tham quan, khu nào nên ở, chỗ nào nên đi, hoặc đơn giản là muốn hỏi đi Istanbul có mỏi chân thật không thì cứ để lại bình luận nhé. Mình sẽ cố gắng trả lời tất cả trong khả năng của mình. Nếu mọi người cảm thấy thích video này hoặc muốn ủng hộ kênh Lang Thang Cùng Đức thì hãy ấn thích, để lại bình luận và theo dõi kênh nhé. Những tương tác nhỏ của mọi người là động lực rất lớn để mình tiếp tục làm thêm các video du lịch, chia sẻ thêm nhiều hành trình và nhiều trải nghiệm khác trong thời gian tới. Cảm ơn mọi người đã đi cùng mình trong chuyến lang thang ở Istanbul lần này. Còn bây giờ, mình xin phép khép lại hành trình tại đây. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt Istanbul và tạm biệt mọi người.